Đây là hình ảnh con vịt mà mình đã treo nó cho dốc nước và khô cái phần da này các bạn nhé. Mình treo từ hôm qua, mình ướp từ đêm hôm qua và mình treo nó như thế này, treo cái phần cánh lên. Và các bạn bật quạt, cái quạt mà để quạt mát ấy, các bạn bật khoảng độ 3 tiếng. Nấc nhỏ nhất các bạn để cái con vịt này nó được quạt trong vòng 3 tiếng thì da nó sẽ khô như thế này, để khi chúng ta quay hoặc chúng ta nướng ấy, thì cái phần da của chúng ta sẽ giòn và rất là ngon. Đây là hình ảnh con vịt mình đã treo từ hôm qua lên để cho các bạn thấy. Xin chào các bạn thân mến. Hôm nay mình sẽ thực hiện một món ngon từ vịt. Đó là món vịt nướng lò hay còn gọi là vịt quay. Sau cái món vịt tiềm và mình đã làm trước kia vịt ong sấu cũng như là vịt nấu chao, thì hôm nay mình sẽ làm món thịt vịt quay nhé. Để chuẩn bị thì mình đã có sẵn ở đây một con vịt 2 cân. Mình đã ướp nó từ đêm hôm qua và mình đã treo nó lên để cho nó khô bớt phần da và bật quạt, cho nó xe phần da này ra để chút nữa chúng ta nướng thì sẽ được giòn da. Và cái gia vị chút nữa ướp thì mình sẽ nói sau. Và tất cả các gia vị có trên bàn hôm nay để làm món vịt nướng này thì có mì chính, muối, bột hoa hiên, một củ hành tây, một nhánh gừng chúng ta cắt lát ra như thế này, 5-6 lá nguyệt quế, một mảnh quế nhỏ khô, 2 quả thảo quả, 3 cánh hoa hồi và 5-6 nụ đinh hương, bột ngũ vị hương, bột quế và bột tỏi và một quả cam với một quả chanh các bạn nhé. Chút nữa chúng ta cắt lấy phần cái vỏ để chúng ta cho vào nồi nước để chúng ta luộc cái con vịt đi lên để cho có cái mùi thơm. Và cũng như là cái cây tỏi tây này chúng ta chút nữa cũng cắt ra, khúc ra và chúng ta rửa thật sạch. Chúng ta cũng cho vào cái nồi nước để chúng ta luộc cái con vịt để cho nó thơm cái mùi gia vị. Và tiếp đến là salad và bún để ăn kèm với cả món vịt ngày hôm nay. Trước tiên thì mình sẽ nói về cái phần gia vị ướp. Ngũ vị hương thì chúng ta sử dụng một gói ngũ vị hương nhé các bạn. Sở dĩ con vịt này mình phải ướp trước từ tối hôm trước thì hôm sau chúng ta quay và chúng ta nướng nó mới ngon. Mì chính chúng ta cho một thìa cà phê, muối chúng ta cũng cho một thìa cà phê, đến phần bột quế mình cũng cho một thìa cà phê, bột tỏi mình cho 2 thìa cà phê, và chúng ta trộn đều phần hỗn hợp này lên. Xin lỗi các bạn, mình còn quên đường nữa vì mình vẫn chưa lấy đường ra. Mình sẽ lấy đường ra ngay. Riêng phần đường chúng ta sẽ cho 3 muỗng cà phê đường nhé các bạn. Chúng ta trộn đều cái phần hỗn hợp này lên. Đây là hỗn hợp để chúng ta ướp vào trong bụng của con vịt. Gồm có một thìa mì chính, một thìa muối, một gói ngũ vị hương, 3 thìa đường và 2 muỗng bột tỏi. Các bạn nhớ nhé. Và một muỗng bột quế, chúng ta trộn đều lên. Và chúng ta
dùng cái bao tay cao su, chúng ta sẽ đi găng tay cao su vào. Và đây bây giờ mình sẽ hướng dẫn luôn để các bạn nhìn thấy là ướp con vịt như thế nào nhé. Đây là sợi dây mình đã treo từ hôm qua và mình vẫn để đây để mình hướng dẫn cho các bạn cái phần con vịt này. Các bạn mua vịt về, các bạn rửa sạch lông và cắt bỏ cái phần mỏng con vịt này, và phía trên các bạn cũng cắt bớt bỏ phần da, nhưng các bạn không nên quá cắt sát, các bạn chừa một đoạn này thôi, thì khi chúng ta quay cái con vịt thì chúng ta nó co cái da lại thì là vừa vặn. Nếu chúng ta mà cắt sát quá thì cái lúc mà chúng ta quay hoặc chúng ta để khô như thế này thì nó bị co cái da lại, thì hở cái vai con vịt ra thì rất là xấu. Thì chúng ta cắt thừa ra một đoạn nhé các bạn. Và các bạn hòa cái gia vị này xong rồi thì các bạn bốc một nắm gia vị, các bạn cho vào trong cái bụng của con vịt, các bạn xoay như thế này. Các bạn cho vào đây, các bạn xoay tròn con vịt như thế này. Các bạn thả dần cái nắm tay ở trong gia vị ra cho nó đều với bụng con vịt. Các bạn có thể bốc 2 nắm nhé các bạn. Cho vào trong bụng con vịt, các bạn xoay như thế này, và các bạn sát hết những cái phần gia vị này vào trong cái bụng của con vịt. Và chúng ta treo cái con vịt ấy lên, chúng ta khóa cái cánh con vịt lại và chúng ta dùng cái dây gì đó chúng ta treo lên con vịt như thế này, để cho như vừa nãy các bạn xem. Mình sẽ cho các bạn xem cái mà các bạn xem con vịt treo và quạt như thế nào. Và đây là phần gia vị mình chỉ trộn để cho các bạn theo cái công thức này các bạn trộn để các bạn ướp con vịt. Và bây giờ mình đã sẵn có con vịt này từ hôm qua rồi, và bây giờ mình chỉ cần việc đi mình luộc sơ con vịt này, và sau đó mình sẽ tiếp tục cho vào lò nướng. Các bạn theo dõi nhé. Trước tiên để luộc cái con vịt thì mình có chuẩn bị sẵn bên cạnh là một cái nồi nước, mình cũng bật bếp sẵn, và bên cạnh là cái chảo mình sẽ cho cái phần hành gừng cũng như là quế hồi vào cái chảo này, mình nướng sơ qua nhé các bạn. Mình nướng phần hành gừng trước, rồi chút nữa chúng ta sẽ cho phần quế hồi vào. Và các bạn cũng chuẩn bị sẵn cái khay mà các bạn bọc giấy bạc vào nhé, để giấy bạc lót xuống dưới. Chút nữa chúng ta sẽ luộc cái con vịt xong rồi chúng ta đặt vào khay, thì chúng ta sẽ nướng con vịt ở trong lò. Cũng như cái phần quả chanh mình cũng đã cắt lấy phần vỏ, cam cũng thế. Và cây tỏi tây mình cũng rửa sạch, cắt khúc và chẻ đôi ra như này. Các bạn cũng nướng gừng với cả hành giống như là chúng ta nấu phở vậy đấy. Chúng ta cũng nướng thơm cái phần hành gừng cũng như là quế hồi thảo quả nhé các bạn. Khi hành gừng đã nướng xong và quế hồi cũng nướng xong, mình sẽ cho cái phần tất cả cái phần tỏi tây cũng như là quả cam chanh vào đây. Các bạn lấy nửa muỗng cà phê bột hoa hiên và hơn một muỗng canh nước, 2 muỗng canh nước gì đó, các bạn hòa tan cái phần bột hoa hiên này ra. Ta sẽ cho vào đây cái phần nước. Để chúng ta đun cái hỗn hợp này lên, và sau đó chúng ta thả con vịt vào, chúng ta luộc sơ. Mình sẽ cho hết cái phần bột hoa hiên này vào đây. Và chúng ta đậy vung vào để cho sôi một lúc, cho cái hương vị của các nguyên liệu này nó thôi ra nước. Để chút nữa chúng ta luộc cái con vịt, nó sẽ ngấm vào con vịt, sẽ làm
cho thịt vịt của chúng ta sẽ thơm ngon hơn. Sau khi đợi cái xong hỗn hợp này sôi được 5 phút thì mình sẽ cho con vịt vào. Mình sẽ đặt con vịt vào đây. Thì cái nồi này hơi nhỏ thì sẽ không luộc được hết, thì các bạn lấy một cái muôi, các bạn chan nước lên đây. Các bạn luộc sơ qua khoảng độ 5-7 phút thôi các bạn nhé. Và trước đó thì các bạn cũng nên bật lò nướng trước 15 phút ở nhiệt độ 220 đến 250. Các bạn bật trước khoảng 15 phút để cho nóng lò. Chúng ta bật trước 250, chút nữa chúng ta cho vịt vào nướng thì chúng ta sẽ giảm xuống là 220. Chúng ta sẽ nướng vịt. Và các bạn trở vào con vịt lại cho nó thấm màu đều và ngấm cái gia vị nữa. Như vậy là cũng vừa rồi. Và chúng ta luộc khoảng 7 phút nhé các bạn. Vịt luộc đã được sau 7 phút. Và bây giờ mình sẽ tắt bếp. Mình cho vịt ra. Và sau đó chúng ta xếp vào khay để chúng ta cho vịt vào lò nướng nhé các bạn. Và bây giờ mình sẽ cho vịt vào khay và chúng ta để nấc giữa của cái nhiệt của cái lò và chúng ta sẽ cho vịt vào, chúng ta nướng nhé các bạn. Chúng ta nướng 10 phút đầu tiên. Sau 10 phút mình sẽ kiểm tra vịt. Wow, rất là đẹp rồi các bạn ạ. Và bây giờ mình sẽ chở cái con vịt xuống và mình nướng tiếp ở cái mặt và phần lưng của nó. Cái này vịt rất là dính và chúng ta khó lật. Các bạn hãy lật cẩn thận chứ không bị nóng nhé. Và bây giờ mình sẽ bê hẳn nó ra ngoài và mình sẽ lật nó trở lại vì ở trong lò rất là khó để lật con vịt. Và bây giờ mình sẽ cho con vịt trở lại vào lò. Trước khi các bạn mà nướng con vịt ấy, thì các bạn nhớ là lót mấy lát gừng xuống phía dưới cái phần khay này để chúng ta đặt con vịt vào. Khi chúng ta lấy ra thì rất dễ, nó không bị dính vào giấy bạc các bạn nhé. Và bây giờ mình sẽ nướng thêm 10 phút nữa. Mình sẽ kiểm tra vịt trong lần thứ hai. Wow, vịt cũng giòn ra ở cái phần trên này rồi, rất là giòn ra các bạn nhé. Và bây giờ mình sẽ nướng thêm tiếp 10 phút nữa ở phần trên mặt này. Mình sẽ lật nó. Mình sẽ nướng tiếp 10 phút nữa và chúng ta lấy vịt ra vì vịt lúc này đã chín rồi. Sau một thời gian 30 phút nướng vịt đã xong và mình đã tắt bếp lò cũng như chuẩn bị sẵn ở đây salad để chúng ta ăn kèm và bún cùng với chén nước tương, tỏi, ớt và đường. Chúng ta vắt một chút xíu chanh vào
để chúng ta chấm vịt. Và bây giờ mình sẽ đi lấy vịt ra đây nhé. Wow, con vịt rất là tuyệt vời. Chúng ta đợi vịt nguội chút xíu rồi chúng ta sẽ chặt vịt nhé các bạn. Không bây giờ thì vịt rất là nóng. Khi chờ vịt 5 phút sau mình sẽ chặt vịt ra. Vịt đang nóng như thế này mà các bạn chặt ra, các bạn dùng nóng thì ăn ngay thì rất là tuyệt vời. Còn nếu các bạn nào mà không có thời gian mà ăn ngay, các bạn có thể làm để đãi bạn bè hoặc là người thân các bạn chờ. Thì các bạn nướng chín xong vịt rồi thì các bạn lấy vịt ra và các bạn để nguội. Và sau đó các bạn làm nóng dầu, nhiều dầu một chút. Các bạn cho con vịt đun nóng dầu lên, các bạn thả con vịt vào và các bạn dựng con vịt này lên. Và các bạn múc dầu từ ở trong chảo hoặc trong nồi. Các bạn dưới dầu nóng sôi lên xung quanh con vịt này khoảng độ 10 phút thì da nó sẽ rất là giòn và sẽ rất là nóng. Và các bạn mang ra, các bạn chặt bày đĩa và mời bạn bè cũng như người thân của các bạn dùng nóng cái con vịt này. Và đấy là cách xử lý để khi mà vịt các bạn quay xong rồi các bạn nướng xong rồi các bạn chưa dùng ngay. Và bây giờ mình sẽ chặt cái con vịt này ra. Wow, cũng vẫn rất là nóng. Nhưng mà mình sẽ chặt nó ra. Cái da nó rất là giòn các bạn ạ. Các bạn biết tại sao cái vịt da nó giòn khi các bạn nướng xong như thế này? Bởi vì đó là các bạn ướp qua đêm và các bạn treo lên, cũng như là các bạn dùng quạt, các bạn quạt khô cái phần da đi khoảng độ 3 giờ. Thì đến ngày hôm sau như thế này thì các bạn làm con vịt nó sẽ rất là giòn da. Và cái nước mà lúc mình làm vừa nãy nó rất là thơm cho con vịt. Vịt chín vừa tới, thịt vẫn còn tươi rói như thế này và cái da giòn rụm luôn. Bây giờ mình thấm bớt cái phần nước ở trong này đi. Cái nước ngọt của con vịt nó ra rất là nhiều. Vì thế các bạn chặt thì các bạn thấm qua đi cho chặt là đỡ bắn nước vào quần áo. Và như vậy món vịt quay của mình hôm nay đã xong. Và vịt rất ngon, rất thơm, da rất là giòn, rất là tuyệt vời để ăn kèm với bún với cả nước tương, tỏi, chanh ớt. Các bạn thấy không? Rất là bắt mắt. Chúc các bạn thành công với món vịt nướng lò này của mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo nữa của mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.